Hey baby. Sáng rồi bông ơi, này, không nghịch iPad nữa nhá. Ăn sáng đi. Please. Thôi được rồi, vừa ăn vừa chơi nhá. Đây, bố đút cho mà ăn này. Hey baby. Hey. Hey baby. Oh, pretty please. Thôi nhá, mắt thâm này, thâm như cái bạn này này. Đây này, thấy chưa? Chơi ít rồi nhá, đến giờ đi ngủ rồi. Lát rồi đi ngủ nhá. Ok. Hey baby. Chơi mà quên cả cất iPad này. Tìm cách làm sao nó không chơi iPad được kìa. Có cách. That's so hilarious. Ôi, có chuyện gì đấy, mẹ đây. Happened, baby. Ôi, làm sao này? Không phải. Thôi rồi, ngồi im đây để mẹ đi lấy cái chữa thơm mắt nha. Ok. Hey baby. Hai cái miếng này thần thánh lắm, đảm bảo là hết thơm mắt luôn nè. Mắt rồi thế nào? Từ nay không được dùng iPad nữa nha. Dùng iPad là mắt thâm như con gấu trúc này, xấu gái lắm nha. Hello.
Hey baby. Không thua mình nữa rồi. Mẹ, nó đánh nè. Yeah! Con cứ chơi đi nha. Để bánh cho em ăn, để em mau lớn. Ăn đi. What happened? Ngồi chơi nha. Mẹ cho ăn ngon nha. Okay. Để chị ăn cho. Oh no! Oh, pretty please! Uh-oh! Lần sau đây, chuyện gì đây? Có ai đem bánh của em đúng không? Không có gì đâu. Không sao, mình luôn. Ê, mẹ có bánh tiếp nè. Thích chưa? Ăn đi nhá. Thank you! Ăn nhanh hết con nha. Could you please? Sao lại ăn bánh của em tiếp rồi? Uh-oh! Đi ra kia ống mặt vào tường kia. Hương. Trông nghe cho mẹ một tí, để mẹ đi nấu cơm nhá. Chị không cho em đâu. Oh, pretty please! Oh no! Không thôi đừng được cá này, không mà là em thôi. Hey baby. Rồi, mẹ xin lỗi mẹ đã trách nhầm con.